Làm thế nào để thổi phồng hàng ngàn tấm đệm khí bo cong hoàn hảo ôm lấy sân Allianz Arena mà không cần đến một công cụ modeling truyền thống? Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ giải quyết điều đó bằng Geometry Node. Chúng ta bắt đầu với một khối lập phương. Ở đây tôi đang xài Blender 5.0. Tôi cần một cái hình vuông để phù hợp với lại cái mặt bằng. Tôi gọi một node quad polyhedral. Chúng ta sẽ có một cái hình vuông dạng curve và tôi cho nó chiều rộng là 27. 2 là chiều cao là 20 thì chúng ta sẽ có một cái hình vuông nó như thế này. Nói chung là tương đối thôi, cái này là mình đang đi theo concept chứ không phải là vẽ chính xác kích thước. Mà muốn chính xác kích thước thì mình sẽ phải dựa trên cái thông số chính của số vận động. Tiếp theo là chúng ta sẽ fillet những cái cạnh. Fillet curve, chọn limit radius và chọn poly. Ở đây tôi cho cao đến tới 15 luôn và kéo này lên. Chúng ta sẽ thấy là nó sẽ bắt đầu nó mềm lại những cái góc cạnh bên này. Và tiếp theo là mình sẽ sửa lại cái độ phân giải của cái cạnh này vì sample curve. Kéo cho nhiều lên nè. Và mình có thể đưa nó ra ngoài input để mà dễ điều chỉnh hơn. Ở đây tôi để là 86 đi. Rồi tiếp tục. Và tôi sẽ đưa nó vào một cái workflow đó là curve to mesh. Curve to mesh. Và tôi cần một cái profile curve. Tiếp đến chúng ta tạo một cái profile curve cho cái hình này. Ở đây tôi sử dụng một cái node về mesh đó là grid. Nó hơi nhỏ. Ở đây tôi lấy giá trị x của nó là 5 đi. Và y là 6. Và thôi tôi sẽ tách những cái cạnh của nó ra với node separate geometry. Tách theo cạnh. Tôi sử dụng index bằng equal bằng 1 và 2. Gộp cả hai lựa chọn này lại với OR. Đây là do đang để là 2 thì đây mình cần cái này. Rồi, tục. Chúng ta sẽ bắt đầu thao túng các điểm ở đây. Nếu các bạn đang loay hoay chưa biết bắt đầu từ đâu với Geometry Node thì tôi có một khóa học online thiết kế riêng để giúp các bạn làm chủ nó một cách bài bản nhất. Thao túng các điểm này. Chúng ta sẽ đi vào là trước khi chúng ta đi vào thao túng các điểm này thì chúng ta cần phải lùi nó những cái khoảng cần thiết để mà xử lý đi kèm với lại curve to mesh. Thì trước đó mình sẽ mesh to curve đi. Ở đây cho nó rõ ràng hơn. Cắm vô đây. Đó, thì cái khối của chúng ta nó đang nằm ở dưới cái grid này, cái tọa độ 00 này, và tôi cần lôi nó lên. Và cần lôi nó lên theo transform geometry và kéo nó ra combine XYZ. Và lôi nó lên như thế nào thì tôi lấy chính cái tọa độ, cái gọi là cái kích thước này, tôi lôi nó ra là value. Và nhân nó với lại là multiply là -0.5. Tương tự đối với giá trị này. Và lên. Và các bạn muốn thấy cái góc này nó mềm hơn này, chúng ta sử dụng là fillet curve. Đợi xíu nha, chúng ta sẽ quay lại cái bước thao túng các điểm bên trong. Mình phải đưa này trước. Thấy nó báo lỗi không? Rồi, ok. Limit radius và cho nó khoảng 17 như trên luôn. Kéo nè. Đó, chúng ta có hòm cái hình dạng của cái sân vận động rồi. Bây giờ chúng ta tiếp tục resample curve. Chọn là lên đi để mà xử lý theo một cách khác. Rồi ở đây chúng ta đi vào thao túng các đỉnh này để có
cái hình dạng mà chúng ta muốn dành cho cái sân vận động Allianz này, gọi là set position, và chúng ta sẽ lựa chọn là những cái đỉnh có index bằng 1. Không, index bằng 1 thôi. Index equal 1. Các bạn để ý nè, khi mà bắt đầu tôi thao túng những cái giá trị x này nè, cái hình của chúng ta nó thay đổi nè. Đây tôi để là 3.2 đi. Vì tôi đã làm rồi, tôi tính lại, tôi quay lại cho các bạn xem cho nó dễ thôi. Trừ 1.3, trừ 1.3. Đó. Và để xem nè, thì nó như thế này nè. Đó, nếu mà không có thao túng thì mình chỉ đang tương tác với lại bề mặt XY của nó thôi, không tương tác vào giá trị Z của nó. Chỉ tương tác vào mặt phẳng 2D thôi. Rồi tiếp tục, mình sẽ thao túng cái điểm có số index bằng 0. Set position. Đây. Chọn shift D ở đây, cho nó là 0. Cũng tương tự, thì mình sẽ thao túng cái điểm này nè, cái đỉnh này nè. Đó. Đây là trừ 1, 2.9. Đó, ok. Hòm rồi nha. Và qua đây khi xem kỹ cái hình đó thì mình thấy ở phần trên mái của nó có một cái đường cắt như thế này. Bây giờ thì mình sẽ đi làm cái đường cắt của nó. Quay trở lại với màn hình làm việc. Chúng ta sẽ sử dụng một cái nốt có tên là Trim Curve. Và chúng ta sẽ trim curve ngay sau khi chúng ta fillet curve. Đây, ở đây. Đây chúng ta có thể gom nhóm lại đi để mà phân biệt cho nó dễ. Đây là thao túng nè. Rồi, xếp lại nè. Ok, rồi ở đây là chúng ta sẽ trim curve. Các bạn để ý, trim curve. Chúng ta sử dụng factor của trim curve nhé. Rồi. Ở đây tôi sẽ kéo nó ra là tôi sử dụng start đi. Tôi cắt ở phía trên này, kéo giá trị này ra là value. Và bởi vì cái mái của chúng ta nó đã bị chia thành hai, là phía lên là phía trên là phần mái, phía dưới là cái phần gọi là mặt, bề mặt của cái sân vận động, thì chúng ta sẽ phải có hai cái trim curve. Và điều đó có nghĩa là chúng ta sẽ có hai cái phần curve to mesh. Cái này cắm vào đây, cắt này cắm vào đây. Đó. Và chúng ta sẽ gộp lại với lại một cái John Geometry. Rồi, ok. Vì ở đây là cái phần trim curve này nó bằng nhau, nó sẽ bị khít đúng không? Thì mình để cho nó ra, gọi là cho nó có một cái sự phân biệt rõ ràng hơn, thì ở đây chúng ta lấy theo tỷ lệ đi. 0.98. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là mình có một khoảng hở. Còn nếu không có thì nó sẽ khít lại. Ok. Về cơ bản thì chúng ta đã có một cái khối của sân vận động rồi. Bây giờ chúng ta chỉ cần là điều chỉnh cái thông số ở đây cho nó gần giống với lại cái khối chính thôi. Ở đây là mình đang tiếp cận concept thôi nhé. Sẽ hơi mất một chút thời gian đấy. Ok nha. 3.2 trừ 1.3. Rồi ở đây là trừ chấm 85, 2.26. Cái tiếp theo là mình sẽ tăng cái thông số này lên. Đây là một cách vẽ thôi, nó chưa chuẩn cho lắm, nhưng mà mình đang tiếp cận với lại cái pattern chính của cái sân vận động này, cho nên là đây là một cách thôi nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ đi qua một workflow, đó là unsubdip. Không, nó gọi là decimet. Chúng ta cần một cái modifier decimet đã. Đây,
unsubdiv chọn là 1. Ok nhé. Và các bạn cũng luôn để ý về cái số cao này khi mà mình để số lẻ. Ở đây nó có một cái đường cắt như thế này nè, cho nên là để ý nha. Rồi chúng ta sẽ tạo ra một cái node modifier khác rồi vô đây. Chúng ta sẽ set từng mặt, ví dụ như là for each element vậy. Là các mặt nhỏ này, mặt con này đã được cắt ra. Ctrl Shift chuột trái vào đây thì mình sẽ thấy một cái mặt ở đây, và mình chỉ set một cái mặt thôi. Và tiếp theo là chúng ta subdivide cái mặt này cho nó mịn ra hơn và có nhiều mesh hơn, cho nó là 1, 3 đây. Ok, ra ngoài đây. Lại sai rồi. Đó, thì cái mặt của chúng ta nó sẽ được giải quyết như thế này. Và bây giờ chúng ta sẽ gọi là offset dựa trên pháp tuyến. Chúng ta sẽ là set position theo vector pháp tuyến là normal. Các bạn sẽ thấy là cái mặt của chúng ta nó đã được tách ra rồi, cho nên là nguyên một cái mặt con bên trong nó được đẩy ra ngoài. Nhưng mà chúng ta sẽ không muốn đẩy những cái đường biên, và chúng ta sẽ dùng một node scale để mà giảm cái cường độ lại. Chúng ta có node ES boundary là gọi ra các thông số về đường biên. Rồi, tắt phía attribute tắt đi. Các đường biên của chúng ta nó sẽ được chọn. Rồi nha, attribute tắt này nè, các đường biên nè, chu hết nè. Ok. Và chúng ta sẽ dùng một phép toán là math, dùng một phép trừ nha. Ở đây là 1 trừ đi cái giá trị boolean này và cắm vô đây scale, là những đường biên không bị scale, và những mặt không phải những cái đỉnh mà không phải đường biên đó, không dính vô đường biên đó, thì nó sẽ được scale dựa theo vector pháp tuyến. Và chúng ta tiếp tục scale để mà giảm giá trị này lại. Chúng ta làm mờ giá trị nó đi với lại một node blur, và chúng ta cắm này vô và tăng cái độ iteration lên, tăng số vòng lặp blur lên, là chúng ta đã có cái pattern của cái sân vận động rồi. Tắt wireframe đi. Ok. Và nếu muốn kỹ hơn thì mình có thể vô đây mình mesh to curve, mà thật ra cũng không thấy đó, nhưng mà về cơ bản là đã ok rồi đấy. Mesh to curve. Nếu mà cần thêm cái bộ khung bên trong, curve to mesh gộp lại với lại một node John Geometry. Ở đây không thấy gì đâu nè, vô nè, curve circle cho độ phân giải là 8 đi, rồi giảm radius xuống đó. Mình nhìn nó vẫn hơi kỳ kỳ đúng không? Scale element đó, nên ai muốn có dàn khung thì sử dụng cách này, không thì thôi thì cắt luôn. Rồi ok nhé. Vậy là chúng ta đã có một cái sân vận động nhìn giống Allianz Arena của Đức. Sân vận động này hình như ở thành phố Munich đó. Chúng ta quay lại trở về, chúng ta thay đổi cái giá trị modifier trước đó là xong. Rồi, chào các bạn nhé. Các bạn nào đang có nhu cầu học Geometry Node thì mình có khóa học đấy. Rồi chào tạm biệt các bạn.